xem ai vẫn còn đang ở Hàng Châu nào. Tôi đã bị trễ tàu. Trời đất ơi, tôi không biết là năm nay tôi học ai cái trò, cái chiêu, cái ấy, không biết cái thói quen gì mà hồi đó đi chơi còn sợ trễ tàu này kia, còn bây giờ á hả, cứ cứ kiểu cứ sát mí xong rồi đó. Hậu quả nhìn cái ga nè, cái ga Hàng Châu nó quá bự và quá đông, và thế là tôi không thể nào lên kịp chuyến tàu. Đây sẽ là tiết mục Minh Tâm trải nghiệm để bạn không phải trải nghiệm. Tôi hy vọng không ai có trải nghiệm trễ chuyến tàu như tôi. Chuyến tàu từ Hàng Châu đi Bắc Kinh tôi mua giá vé là 650 tệ, là khoảng 2 triệu 50, 2 triệu 2. Đi khoảng 6 tiếng và tôi đã trễ chuyến tàu đó. Tôi tưởng là 2 triệu 150 của tôi đã bị bay qua khỏi đầu tôi rồi. Nhưng hên quá, họ có, tôi không biết là trường hợp mà ví dụ mấy bà muốn refund thì như thế nào, nhưng mà trường hợp tôi là tôi đổi vé, giải quyết theo kiểu là họ sẽ refund cái vé tôi bị trễ, xong rồi họ book cho tôi một cái vé mới, cho nên là tôi phải trả tiền mua cái vé mới full, sau đó chờ tiền hoàn. Thì bây giờ đang trong cái giai đoạn là chờ tiền hoàn nè. Bắt đầu là đi tính chuyến 11 giờ rưỡi là 650 tệ, sau đó bị trễ chuyến thì hên làm sao là còn một cái chuyến 2 giờ 40 là 674 tệ, là chuyến đó rẻ nhất, chứ còn lại là toàn ngàn tệ. Rồi xong thêm phí xử lý của Alipay nữa là thành 690, gần 700, coi như là bỏ ra 150 tới 180 ngàn tiền trên lệch cái vé đó để học được bài học. Đúng thiệt, khi mà cảm thấy vũ trụ đã demo cho rồi mà vẫn lì, vũ trụ đã demo cho mấy ngày nay nó không suôn sẻ rồi, vũ trụ kêu là chậm lại, từ từ, cái gì không làm được thì thôi, còn lần sau đó. Cũng cảm giác được cái chuyện đó rồi, nhưng mà vẫn lì, vẫn thấy đẹp, cứ vô cứ nhây chụp kiểu. Chuyến đó là 11 giờ 34 phút, 11 giờ 20 tôi mới bước chân ra khỏi cái metro. Thì từ cái metro đó vào cái ga Hàng Châu là nó sẽ có 2 khâu, là khâu check in bằng passport, rồi xong sau đó là đi lên cái ga đến, rồi phải tìm cái cửa ra, rồi lại phải chờ check in một lần nữa để ra cái tàu. Thì á, thay vì mình là công dân Trung Quốc á, mình chỉ cần cái căn cước của nó, rồi xong rồi đưa tab vô, nó quét thì nó lẹ hơn. Còn hộ chiếu là phải đi một cái line riêng, và cái line đó sẽ lâu đó. Tôi thì tôi tính được cái khúc mà lên có mặt trước 15-20 phút ở ga đi, thì tính cũng đúng đi, cũng xích sao đi, nhưng không tính được là cái số lượng người quá đông. Và quan trọng là ga Hàng Châu rất lớn, nó lớn, tôi nghĩ là phải lớn hơn ga Thượng Hải. Ga Thượng Hải cũng lớn, mà cảm thấy là ga Hàng Châu lớn hơn, kiểu đó, nói gì nè. Cho nên là bà nào mai mốt mà đi chung, mà đi xe lửa thì có mặt ở ga trước nửa tiếng là chắc cú. Bèo lắm là những cái thành phố nhỏ như hôm bữa Tô Châu á, thì nó nhỏ, thì 20 phút thì mấy bà chạy kịp, chứ không là mấy bà sẽ như tôi, đừng có rầy như tôi nữa. Trễ chuyến xe từ Malacca đi Sinh chưa sợ, học bài học đường đời cũng bỏ ra 200 ngàn, gần 200 ngàn để học bài học mà vẫn chưa học được. Giờ ông trời cho thêm một bài học nữa. Trời ơi, tao hy vọng là tao rút được kinh nghiệm, là tao không phải học thêm bài học lần thứ 3 nữa. Nếu mà đã không được thì mình hãy enjoy cái moment. Dù sao cũng không thể để chuyện này ảnh hưởng tới tâm trạng của mình, vì mình cũng còn cả một tuần phía trước, là ít nhất là mình phải còn 3 ngày ở Bắc Kinh, cho nên là
phải cố gắng sóc lại tinh thần vì chuyện đó. Cho nên là bây giờ thay vì chúng ta cắt qua tập Bắc Kinh thì bây giờ chúng ta sẽ có thêm những phân đoạn ở ga Hàng Châu. Tôi sẽ tìm hiểu mọi ngóc ngách của ga Hàng Châu. Ok. Vì tôi quá người lấy cái keyboard vô, chúng ta sẽ ăn ở mỗi quay 45 độ nha. Đây. Đã tới Bắc Kinh. Yeah, chúng ta đã tới được Bắc Kinh. Trời ơi, we made it. I made it. Room tour. Rất là đơn giản, rất là giản đơn. Tắm. Ok, tới kế hoạch tối hôm nay cũng không có gì nhiều. Đó chính là lý do tại sao tôi nghĩ rằng khi tôi ra cái kế hoạch này, lúc đó tôi nghĩ rằng ông trời đã có ý định cho tôi chạy chuyến xe rồi. Thì tối nay có thể là mình sẽ ra cái gym mình ha. Tôi cũng chưa biết nó là gì, có thể là một cái quảng trường để mình đi dạo thử coi như thế nào. Rồi mình về, mình ngủ sớm. Tôi tới khách sạn nằm khoảng cỡ 10 giờ. Tôi nghĩ là cũng không còn ai dạy đường rồi đó, nhưng tôi vẫn lì. Tôi đến con phố chỉ để đi mua đồ ăn rồi đi về. Ngày mai chúng ta sẽ lại làm một ngày mới. Kính thưa cô bác anh chị, là mới có một trải nghiệm bắt chip. Tiết mục mukbang tối nay chúng ta sẽ tiếp tục nữa. Chúng ta có cơm kim bát, cơm tự sôi nữa. Tôi về tôi mẹ tháo gỡ lẹ quá tôi quên quay. Giờ là chúng ta là lẹ để có cái gì đó nóng người lên. Vừa mới ở ngoài, bây giờ là bao nhiêu độ? Nó có sáng mà gặp tôi là kiểu hậu đậu bị vàng. Trời đất ơi, cái gì mà như mà gọi là cái gì chơi đồ hàng vậy trời. Thật sự là rất giống chơi đồ hàng nha các bác. Ở đây là cái khách sạn mà cái máy của nó tốt nhất, cái máy sưởi của nó, cái máy lạnh nhưng mà có chế độ sưởi của nó tốt nhất trong tất cả chỗ tôi đi bữa giờ. Chắc có thể là do ở Bắc Kinh nó lạnh cho nên người ta chú ý chuyện này hơn ở những thành phố khác. Đây vui quá à. Mới bắt chip xong nhưng mà vui. Thật sự là tôi phải suy nghĩ lại về cái chuyện đi coi thượng cờ Thiên An Môn sáng nay á. Tại vì tôi nghĩ là giờ đó sợ chưa có xe đâu, chưa có tàu điện ngầm đâu, không biết đi cái gì để đi coi. Đó mà trời sáng sớm nó lạnh nữa, phải coi lại, phải đánh giá lại cái chi tiết thượng cờ coi mấy giờ, chứ thượng cờ 5 giờ sáng thật sự là tôi không nghĩ là tôi chịu nổi đâu. Tới đây 10 giờ, 10 rưỡi nằm lì 10 rưỡi thôi đi ha. Thì 10 rưỡi là người ta đi ngủ hết trơn rồi. Không chịu, lì lắm, đi ra cái con phố, đó sao lại gọi con phố là Jinmen, là con phố đi bộ. Thì cũng bán hàng, quán đồ ăn với có cái cửa, có cái cánh cổng á. Cái tôi ra tới đó là 11 giờ. Người ta đã tắt đèn thì tôi thấy cái khu đó rồi người ta tối thui rồi. Thì còn có 1-2 hàng quán, ý là cũng còn chỗ mở cửa, với lại kiếm được siêu thị thì mua được. Cái này thấy có vẻ cũng hấp dẫn, tôi sẽ ăn thử coi như thế nào. Cái này tôi thấy đó có cái trà hình con gấu trúc này nè. Tôi thấy cái này ở đây nổi mà người ta khen cũng được. Và cái ly cũng dễ luôn ha. Cái ly với lại tôi vô siêu thị tôi mua
đó là có cái này, hộp cơm, mì gói. Với lại bữa giờ thấy cái trà này nhiều, muốn thử trà. Cái này đang thấy là đi cho giống như hoàng tử bé, tôi không biết cái loại nó là gì nhưng mà thấy hình đẹp mua. Với lại Coca-Cola, uống thử Coca-Cola như thế nào. Mà ở đây có chai Coca-Cola hay lắm, 888 ml. Ok, thì rồi tôi nghĩ là cái đống đồ này là mình ăn trong mấy ngày chứ không phải nào cho ăn hết trong đêm nay được. Bao nhiêu đây là hết rồi, 37.6 tại là đâu đó khoảng 100.000. Tôi thấy là coi bộ vô mấy cái để là siêu thị nhưng mà tôi nghĩ giống như là tạp hóa vậy, nó bự hơn tạp hóa bình thường của mình tí thôi thì nó sẽ rẻ hơn. Mùi hiền hương thì ngon, tôi không thích mùi này mà ăn cũng dính cũng đây là mua coca đúng rồi, ăn hay coca hợp ý. Mới vừa mở hộp cơm ra ai cũng nha, cũng đi, mùi cũng giống đó, mùi cũng giống đồ Hàn Quốc ăn ở Việt Nam. Ê, cũng được, cũng chắc cú quá nè. Tôi cảm thấy là đồ ăn ở Trung Quốc khá mắc, không rẻ, cao hơn mức giá đồ ăn ở Sài Gòn xí, nhỉnh hơn xí. Tôi biết tại sao người ta phải cho cái gói nước riêng rồi, để canh cái lượng nước vừa đủ. Cũng ok, thiếu Coca-Cola hay quá. Tôi mừng thì nó mua Coca-Cola. Tôi đi tới con phố này tôi thấy người ta tắt đèn hết trơn rồi, tôi kiểu vậy thôi, mua trà sữa xong về cũng được. Là đó là lúc tôi đang cảm thấy mọi thứ rất ok luôn. Tìm thấy được một cái tiệm mà kiểu như tạp hóa, mà tại vì tôi nghe người ta nói là ở Trung Quốc á, vô những cái tiệm đó mua sẽ rẻ hơn là mua ở những cái cửa hàng tiện lợi như Family Mart hay Seven, Eleven đó. Cái xong tôi cảm thấy là cái con đường đó nó có tới 2 tiệm lần, mà có một tiệm khá là lớn, giá tôi cũng hơi ok, cũng đang mừng. Mua hết tất cả xong tôi ra thì trước cái con đường phía trước chỗ đó là có một cái chỗ để xe đạp, để hơi xe đạp để chạy á. Lúc đầu là tôi tính là đi metro về, thì ra thì thấy metro người ta nghỉ rồi, thì đó cái tôi mới nghe vậy thôi đạp xe về cũng được, cũng khoảng 5 cây mấy thì thôi, nửa tiếng cũng được. Xong tôi đứng tôi quần hoài luôn, cả hai loại xe đạp luôn, cái xe đạp màu vàng của hãng Mỹ Tuân với lại cái hàng màu xanh. Tôi tưởng nó như ở dưới của Hàng Châu là cứ quét rồi đi thôi, thì không, cái hàng màu xanh này nó khác cái hàng màu xanh biển ở dưới Hàng Châu hay sao đó. Tại vì tôi thấy hàng màu xanh này nó để logo của hàng TD á, là cái hàng taxi xe hơi á, thì tôi thấy là tôi quét hoài luôn mà không biết nó bị lỗi gì, mà không tài nào mà đăng ký. Tôi cảm thấy là mỗi một thành phố nó sẽ có một cái hệ thống của riêng nó chỉ là xin vô cái hàng Alipay để tập trung vào một món là Alipay thôi. Thì ở dưới Hàng Châu tôi làm rất ok, rất bình thường, nhưng mà không biết tại sao là ở Bắc Kinh này tôi đăng ký cái loại xe đạp để quét QR trên cái xe đạp để mở khóa cái xe đạp chạy thì lại không được. Tôi đứng hoài luôn, gặp tôi cũng lì nữa, tính của tôi cũng lì nữa. Tôi đứng tôi làm 2-3 lần gì đó mà tới mức mà tôi đứng mà bắt đầu nó lạnh lên đó, rồi cái tay tôi nó tê, tôi sợ là lỡ có chuyện gì. Xong rồi tôi cứ cuộc hoài không được, tôi kiểu thôi không được rồi, vậy là không ổn rồi. Lúc đó là gần 12 giờ tôi kiểu thôi không ổn rồi, ở ngoài đường vậy là không ổn. Đặt tivi để về hết 22 tệ, coi như bài học nhớ đời. 70-80 ngàn cũng còn rẻ cho cái sự lì này của tôi. Đó, giờ đi trong Đông Nam Á lạnh nhất là từng đi cũng mới Đà Lạt, cũng chưa lên được tới Sapa để thật sự mà thấy cái lạnh mà kiểu mà dưới 10 độ mà rét mà này kia, cho nên là kiểu lì mà. Đó, xong rồi cái đi dán đi cho giữ vô, xong á cứ nghĩ là chịu được. Cái lúc mà vừa ra khỏi cái khách sạn này nè thì thấy trời chắc cũng không lạnh mấy. Sau khi mà tôi đứng ngoài đường xong tôi mới biết là cảm giác đang bước ra từ chỗ ấm, người đang ấm thì mình có cảm giác nó không lạnh mấy, nhưng mà đi một hồi người nó sẽ mất nhiệt Trời ơi, cơn lạnh kéo tới không tài nào đỡ nổi.
kinh nghiệm của người chưa từng có kinh nghiệm và trải qua một cái bát chim. Tôi nói thiệt mà nó lạnh mà tôi tưởng là tôi bị đông đá luôn, nó cống não. Thế là tôi uống lẹ cho tôi về khách sạn, bằng mọi giá tao phải về, bài học này tao sẽ học. Tôi thấy là Sài Gòn mà đi 11-12 giờ đêm ngoài đường là chuyện quá bình thường luôn đó, cho nên là cứ lì. Trong khi á, những nước này tôi thấy từ đó giờ những nước tôi đi á, là 10 giờ 11 giờ bắt đầu người ta rã hết trơn, là 11 giờ bắt đầu đường vắng tanh đó. Cho nên là nhất là xứ lạnh, nếu như mà cái chỗ mà mấy bà muốn đi á, mà bà ấy là tới đó mà khoảng 10 giờ 10 rưỡi bà không biết là có về kịp không thì đừng đi khuyên chân thành. Quý vị, chào mừng quý vị đến với Đất Kinh cùng với Chuối. Thì sáng hôm nay chúng ta sẽ đi Thiên Đàng, xong sau đó là đi Cố Cung. Cố Cung thì sẽ chơi gần hết một ngày trong đó, rồi sau đó là tính tiếp. Hy vọng là kịp. Chào mới giờ 7 rưỡi sáng. Chỗ này là tôi đang lay quay chụp hình ở cái khu viên trước cổng nè, tại nắng nó rất là đẹp. Xong có cái bé này nó lướt qua tôi với bà, xong á cái bé hỏi tôi là đi một mình hả, bé cũng đi một mình, kêu là rủ đi chung đi rồi chụp hình cho nhau. Trời ơi nó dễ thương. Nên là khúc này tôi có nhiều hình dữ dằn lắm, thấy không? Bé còn tặng cho tôi một cái tấm Polaroid kỷ niệm nữa mà không có clip, tại vì tôi ngại không có dám quay lại. Với lại có một cái thú vị là ở một cái phòng trưng bày nào đó ở trong cái khu Thiên Đàng này nè, thì có để hình các chính khách đã từng tới cái chỗ này. Lúc đó tôi dò từ dưới lên thì lúc đầu không thấy ai hết, tưởng là không có ai bên mình. Xong rồi cái dòm lên trên thấy hình Bác Hồ ở trên đầu tiên luôn, mà còn hình trắng đen nữa là biết xưa cỡ nào rồi đó. Cung. Trời ơi, tôi vô được và tôi cũng không tin đó là sự thật, mà tôi phải chạy qua khỏi ngõ môn để tin chắc là không còn cái điểm check nào nữa thì tôi mới tin là tôi vô kịp lúc. Trời ơi, nghĩ sao mà 12 giờ là giờ check in cuối cùng mà 11 giờ 40 tôi vẫn còn đứng ở cửa check in. Tới kịp rồi. Xong rồi sáng này đi sớm không có ăn sáng nữa, nó có dấu hiệu tụt đường. Mua bánh ăn với mua nước uống lì lắm. Lỡ đi khởi động hơi chật vật đi. Ép ăn xong chuẩn bị đứng lên đi, tháo cái cây cho nó gãy nè, nó gãy một bên chân rồi chi bỏ, mà giờ còn có đi bỏ tới làm sao. Thưa các bác à, hồi nãy tôi tưởng là còn check in nữa, cho nên là tôi đã qua cái cổng ngọ môn rồi, bây giờ không có ra cái đầu ngoài đó. Ngay chỗ vào đó, nó có cái cửa nó có 9 cái ô tròn thì thường là người ta sẽ vào cái cổng đó rồi người ta dời cái đó, nhưng mà tôi đã bỏ qua cơ hội đó rồi, lỡ rồi. Thì bây giờ là trước tiên mình lên cái đài trên đây mình coi thử coi nó có cái gì trên trển. Trên đây là một cái triển lãm gì đó, phải mua vé thì mới lên được. Thì lúc mua vé sẽ có option chọn triển lãm, chọn hình như tôi nhớ là có 10 tệ thôi. Thì đây phong cảnh đây là phía dưới cổng vào. Hồi nãy vô bớt người chứ nãy tôi vô đông lắm, nãy tôi vô đúng đông luôn. Để tôi tóm tắt bản đồ Tử Cấm Thành cho mấy bà. Tử Cấm Thành hay còn gọi là Cố Cung, bản đồ có trục Bắc Nam. Mình vào tham quan là từ phía Nam là Ngọ Môn, ra ở phía Bắc là Thần Vũ Môn. Lấy Càn Thanh Môn làm ranh giới. Phần phía Nam gọi là ngoại triều, gồm 3 điện chính là Điện Thái Hòa, Điện Trung Hòa, Điện Bảo Hòa, là nơi tổ chức nghi lễ lớn của triều đình. Phần phía Bắc là nội đình, Tam Cung Lục Viện, mấy bài hay kêu là Hậu Cung đó, bao gồm Hậu Tam Cung ở giữa, hai bên trái phải là Tây Lục Cung, Đông Lục Cung, mỗi cái có 6 cung.
và 60 cái cung khác thành 72 cái cung, và cuối cùng là Ngự Hoa Viên. Rồi từ sau khúc này mà mấy bà có nghe tôi nói gì về phương hướng nữa thì mấy bà quên đi, tại tôi vô tới trong đó là tôi bị mù hướng luôn rồi. Xa xa có cái tòa nhà đó hình như là cao thứ 10 thế giới hay sao, cái tòa nhà thấy không ta, kìa thằng xa xa. Để tôi kiếm có góc nào tôi đưa cái mặt tôi vô. Trời đất ơi, góc này đẹp. Ê, là do nước lạnh quá nó đóng băng hay sao mấy bạn? Nhìn này cái mặt hồ nè. Đây là Thái Hòa Điện, là điện nhiếp chính. Hai bên có hai con lân hả? Thì theo nghe nói là hai con lân là một con lân đực, một con lân cái. Thì để phân biệt con lân cái là cái con lân cái thường nó sẽ ở dưới chân nó sẽ có mỗi con lân nhỏ, nó đè đứa con á. Quý vị ơi, cái này mới là Thái Hòa Điện nè. Thái Hòa Điện nè là nơi vua nhiếp chính nè. Còn cái hồi nãy đằng sau này là Thái Hòa Môn, là cái đó là cái cửa để đi vô đây. Hình con phụng nè, mà cái này nó còn đúng sáng luôn á. Trời ơi, mấy bà nội ơi, tôi không nhìn sao. Tôi đi hỏi sao? Tôi đi tới cuối luôn. Tôi đi cái Ngự Hoa Viên luôn. Hay chỉ tới ủa, tôi nói thắc mắc, tôi nhớ Ngự Hoa Viên ở nằm cuối cùng của từ Tháp Cấm Thành rồi. Đến sao mà đi tới Ngự Hoa Viên. Bây giờ là phải quành lại để kiếm viên huy cung. Rồi lẹ rồi đi nha này. Để kiếm cho bằng được viên huy cung. Con đường mà người ta hay chụp hình á. Chắc hồi nãy con đường của tôi đi qua rồi mà tôi không để ý. Cho cửa Tháp Thành tôi thấy là người ta không có cho dựng chi bóp lên để chụp sao. Tôi cứ sợ không có dựng lên chụp được. Cái này nhìn con đường nè. Tôi phát hiện là cái bức tường mà người ta hay chụp đẹp nắng đẹp nè. Tôi cảm giác là bây giờ là khó có khả năng chụp ra đẹp, tại biết sao không? Nắng chiều nó xuống rồi, cái ống này đang bị cao quá, khó mà chụp được lắm. Để con kiếm đường vòng và con đi qua kia. Cái góc tường bên phía đông nó đẹp hơn. Cung này là Vĩnh Hòa, cung Vĩnh Hòa. Thì tôi phát hiện hình như là bên nãy tới nó lộn, bên là bên phía tây, thì bên này là hình như là thuốc hay sao, thuốc còn phụ giúp cho kiểu Thái hậu Hoàng hậu rồi đó, là nguyên cái khúc phía tây, còn ở phía đông mới là Đông Cung. Và nó đi qua phía đông rồi. Ra tới cửa ga, cửa Bắc. Vậy là hồi nãy giờ cái sự lộn của tôi nó đã lộn rồi, nên là nó lộn hướng rồi. Bây giờ tôi nghiên cứu lại, bây giờ chúng ta sẽ ra khỏi Tử Cấm Thành. Bây giờ đang đi bộ lên cái ngọn núi đối diện của Tử Cấm Thành. Hôm nay về nhất định phải đi ăn lẩu. Nhìn nè, tôi để ý nha, năm nay mấy cái ngày cuối năm cứ chơi mấy cái trò kiểu hết leo núi rồi tới leo núi để thấy cái này nè.
Hãy gọi mặt trời mùa đông là một hệ tư tưởng gì nhìn á. Đèn lên rồi mà trời vẫn còn ửng đỏ. Đúng đẹp luôn á. Trời ơi, một hệ tư tưởng. Nắng mùa đông nó có cái gì trông trọng á, ngoại kiểu cứ để máy vô là đẹp nè. Đó. Hiện một điểm khác biệt của bus ở Bắc Kinh đó là khi mà cái trạm tàu á nó có tới 6-7 line bus thì ở dưới đường á nó sẽ có cái phân làn cho cái tuyến số bus đó thì phải đứng đúng chỗ, tại vì xe nó sẽ dừng ở cái chỗ đó. Thưa quý vị, trước khi đến với Hải Di Lao, chúng ta sẽ đến với sân vận động quốc gia, hay còn được gọi là sân vận động Tổ Chim. Cô tới rồi mấy bà ơi, sân vận động Tổ Chim. Ui, cái con đường dẫn vào đây cũng đẹp nữa. Đạt được mong ước. Đây là một trong số những lý do của chuyến đi lần này. Cuối cùng cũng đã được thấy sân vận động Tổ Chim. Đã đi ăn Hải Di Lao theo đúng chỉ thị. Xong ngồi vô ăn Hải Di Lao xong mới phát hiện ra là chưa ăn vịt quay Bắc Kinh. Ngày mai nha. Trời ơi, sao cái thịt này khó xéo vậy? Coca-Cola 3 số 8. Chết rồi, cái tay tôi chết rồi, cái tay tôi nó phế rồi. Cái gió của cái máy nó thổi gió nóng cũng sao, nó thổi gió lạnh cái trời ơi, không phải thổi gió mát cái không chịu nổi. Nói chung người tôi là đang cần hơi ấm bây giờ. Gặp tao mà trùng sinh về hồi xưa là tao là đứa bị chạm đầu tiên.